sưu tầm những câu ca dao tục ngữ hay nhất về đạo đức. Những câu ca dao tục ngữ về đạo đức được ông cha ta đúc kết kinh nghiệm nhằm dân dạy con cháu ở thế hệ sau này. Dưới đây, Reader sẽ tổng hợp những câu ca dao tục ngữ hay nhất về đạo đức, mời bạn cùng theo dõi. Những câu nói, số thứ tự hay, trích dẫn ý nghĩa nhất về học tập, số thứ tự hay về gia đình, những câu nói hay nhất về gia đình, số thứ tự hay về thanh xuân, những câu nói hay nhất về tuổi thanh xuân sưu tầm những câu ca dao tục ngữ hay nhất về đạo đức. 1. Chê tôm ăn cá lù đù Chê thằng bụng bự, thằng gù lại ưng. 2. Làm trai quyết trí tàng bổng. Sao cho tỏ mặt anh hùng mới cam. 3. Chống chùa ai đánh thì thùng. Của chung ai khéo vẫy vùng thành riêng. 4. Dụng hoang người ta khẩn còn thành. Huống chi dụng thuộc sao đành bỏ hoang. 5. Làm người chẳng ăn chẳng chơi khư khư giữ lấy của trời làm chi. 6. Hoa thơm ai chẳng nâng niu. Người khôn ai chẳng kính yêu mọi bề. 7. Gừng già, gừng rụi, gừng cay. Anh hùng càng cực, càng dày nghĩa nhân. 8. Thuyền không bánh lái thuyền quay. Em không cha mẹ ai bày em nên. 9. Đàn trâu mà gảy tai trâu. Đạn đâu bắn sẻ, gươm đâu chém rùi. 10. Rủ nhau xuống biển bắt cua. Bắt cua cua kẹp, bắt rùa rùa bơi. 11. Mật ngọt càng tổ chết rùi. Những nơi cay đắng là nơi thật thà. 12. Cây cao bóng mát không ngồi. Ra ngồi chỗ nắng, trách trời không mưa. 13. Anh em trong nhà, đóng cửa dạy nhau. Anh em thuận hòa là nhà có phúc. 14. Vịt chê lúa lép không ăn. Chuột chê nhà trống ra nằm bụi tre 15. Trai tứ chiếng, gái giang hổ. Gặp nhau mà nổi cơ đồ cũng nên. 16. Chân mình còn lấm mê mê. Lại đi cầm đuốc mà dê chân người. 17. Thua thì thua mẹ thua cha. Cá sinh một lứa ai mà thua ai. 18. Sông sâu còn có kẻ giò. Lòng người nham hiểm ai đo cho cùng. 19. Hơn nhau tấm áo manh quần. Thả ra bóc trần ai cũng như ai. 20. Hèn mà làm bạn với sang chỗ ngồi chỗ đứng có ngang bao giờ. 21. Ai ơi, giữ trí cho bền. Dù ai xoay hướng đổi nền mặc ai. 22. Mèo hoang lại gặp mèo hoang. Anh đi ăn trộm gặp nàng mói khoai. 23. Đục nước thì mới béo cỏ. Trong như giá ngọc cò mò vào đâu. 24. Nước trong ai chẳng rửa chân. Hoa thơm ai chẳng tới gần gốc cây. 25. Ai ơi đừng phụ một măng một măng có nhỏ cũng bằng cây tre. 26. Đừng nài lương giáo khác dòng. Vốn đều con cháu lạc hồng khi xưa. 27. Đói thì đầu gối phải bò. Cái chân hay chạy cái giò hay đi. 28. Nước giữa đồng anh chê trong chê đục. Nước vũng châu đầm anh hì hục khen ngon. 29. Con ta gả bán cho người. Cờ ai nấy phất chứ chơi đâu mà. 30. Người mà phi nghĩa đừng chơi. Của mà phi nghĩa mấy mây chớ mỏng. 31. Giàu đâu đến kẻ ngủ trưa. Sang đâu đến kẻ say xưa tối ngày. 32. Sông sâu xào ngắn khôn giò. Người khôn ít nói, khôn đo tắc lòng. 33. Tham vàng phụ nghĩa ai ơi. Vàng thời đã hết nghĩa tôi vẫn còn. 34. Làm ham sao tỏ bỏ trăng. Một năm sao tỏ không bằng trăng lên. 35. Ngán thay sửa dép vườn dừa dù ngay cho mấy cũng ngờ rằng gian. 36. Khôn thì trong trí lượng ra. Dạy thì học lỏm người ta bề ngoài. 37. Thế gian còn dại chưa khôn. Sống mặc áo rách, chết chôn áo lành. 38. Khó mà biết lẽ biết trời. Biết ăn, biết ở hơn người giàu sang. 39. Làm người chẳng biết lo xa. Trẻ trung đã vậy tuổi già làm sao? Làm người cho biết tiền tần. Đồ ăn thức mặc có ngần thì thôi. Những người đói rách rạc dài. Bởi phụ của trời làm chẳng nên ăn. 39. Tiền thời lấy thúng mà đong. Bạc thời xếp núi chưa mong gái này. Lạ thay con cá thờn bơn. Nằm trên bãi cát, đợi cơn mưa rào. 40. Đất có bồi có lở. Người có dở có hay. Coi theo thời mà ở. Chọn theo cỡ mà xài. Dầu ai ỷ thế cậy tài em giữ lòng thục nữ rùi mài gương trong. 41. Chẳng lo chi đó cười đây. Bão rồi mới biết cội cây cứng mềm. 42. Đời xưa trả oán còn lâu. Đời nay trả oán bất câu giờ nào. 43. Khế với chanh một lòng chua sót. Mật với gừng một ngọt một cay. 44. Cây cao thì gió càng lay. Càng cao danh vọng, càng dày gian nan. 45. Trăm năm ai chớ bỏ ai chớ theo nên gấm, sắt mài nên kim. 46. Gió dây thì mặc gió dây. Xin cho cây cứng lá dày thì thôi. 47. Hoa thơm ở chốn lầu cao. Gió nam thổi xuống hướng nào cũng thơm. 48. Thương nhau nước đục cũng trong. Ghét nhau nước chảy giữa lòng cũng dơ. 49. Đời người có một gang tay. Ai hay ngủ ngày chỉ được nửa gang. Đời người sống mấy gang tay. Hơi đau cạm cụi cả ngày lẫn đêm. 50. Hiu hiu gió thổi đầu non. Những người uống rượu là con Ngọc Hoàng. Ngọc Hoàng ngự tại ngai vàng. Thấy con uống rượu hai hàng lệ rơi. Con rằng con uống con chơi. Hay đâu con uống con rơi xuống sình. 51. Vì sông nên phải lụy thuyền. Những như đường liền, ai phải lụy ai. Kim vàng ai nỡ uốn câu. Người khôn ai nỡ nói nhau nặng lời. 52. Chợ đang đông em không toàn liệu. Chợ tan rồi em bán chịu không ai mua. Song dài thì lắm đò ngang. Anh nhiều nhân ngãi thì mang oán thủ. 53. Đi đâu mà vội mà vàng. Mà vấp phải đá mà quàng phải dây. Thủng thẳng như chúng anh đây. Chẳng đá nào vấp, chẳng dây nào quàng.